Đừng mê mệt màu bạc hai bơ này đúng không? Nhìn thì sang, ánh nhẹ, bắt sáng xịn sò, nhưng mà nè, bạc thì ai cũng có rồi. Bây giờ phải lên đời thôi. Thế nên hôm nay mình lên cho anh em một con màu mới toanh, nhìn là dính liền. Màu cam hai bơ. Công đoạn làm sạch bề mặt là rất quan trọng. Một sản phẩm có chất lượng hay không quan trọng là khâu này nha anh em. Đầu tiên phải loại bỏ hoàn toàn lớp sơn cũ, bấm cát sạch sẽ và sơn tĩnh điện đen bóng cho bề mặt láng bình trước nha. Thành phẩm sơn tĩnh điện lần 1 anh em thấy bề mặt căng đét chưa nè? Chưa đâu nha. Đem đi xả 7749 lần thật kỹ càng và bắt đầu phun lớp bạc hai bơ lên. Cái màu ta nói nó lấp la lấp lánh, sáng bóng, không thua gì mâm CNC Rome đâu nhé anh em. Và cuối cùng tôi phủ màu cam lên nhẹ nhàng trong suốt. Khi ánh sáng chiếu vào, cam không chỉ là cam mà nó còn mang tính chất màu cam chrome anh em nhé. Và đó là lúc màu cam hai bơ ra đời. Anh em cùng xem siêu phẩm với tôi nha.